Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau khi cơn lạnh cực độ kinh hoàng tôi đã tích trữ đầy hàng hóa, dẫn ba mẹ trú ẩn trong nhà và bắt đầu ăn lẩu thịt cừu. Đây là lần thứ 3 tôi mơ thấy giấc mơ này. Trong giấc mơ, xung quanh tôi là tuyết rơi dày trắng xóa. Cơn gió lạnh thổi mạnh, tuyết bay xoáy tít, xung quanh là những xác chết đóng băng trên mặt đất. Thân thể họ đã trở thành tượng băng, chỉ cần chạm nhẹ, họ sẽ rơi xuống đất, vỡ nát thành từng mảnh. Nhìn quanh một lượt, không còn người sống sót. Trái đất chỉ còn lại tiếng gió lạnh rít qua. Tôi cuộn mình trong góc phòng, tứ chi ban đầu đau nhói, rồi dần dần trở nên tê liệt, mất hết cảm giác. Không lâu sau, ý thức của tôi bắt đầu mơ màng. Dường như có một ánh sáng trắng xuất hiện trước mắt. Tôi giật mình tỉnh dậy với mồ hôi ướt đẫm trên trán. Tiếng côn trùng ngoài cửa sổ vẫn còn văng vẳng. Trong phòng không mở điều hòa, nóng như trong nồi hấp. Lưng tôi đã ướt đẫm mồ hôi. Lau mồ hôi trên trán, tôi cử động ngón chân cứng ngắc, không tự chủ được mà rùng mình. Lại là giấc mơ này. Đây đã là lần thứ 3 tôi mơ thấy giấc mơ này. Trái đất chỉ trong một đêm đã rơi vào cơn lạnh cực độ dưới âm 60 độ C. Dân số toàn cầu giảm mạnh. Cả gia đình tôi hầu như đã chết trên con phố này. Nếu lần đầu tiên mơ thấy, tôi còn có thể thở dài vì xem nhiều phim thảm họa, thì lần thứ 3 mơ thấy nội dung y hệt. Lưng tôi đã lạnh toát. Thật sự quá đáng sợ. Cảm giác bị đông cứng chết thực sự quá chân thật. Đầu ngón tay vẫn còn nhói lên, đến giờ tôi vẫn còn toát mồ hôi lạnh. Tôi thậm chí còn nhớ rõ ngày mà cơn lạnh cực độ ập đến, vào lúc nửa đêm ngày 21 tháng 8. Trời đột ngột đổ tuyết. Sau đó, cơn địa ngục băng giá nuốt chửng vô số mạng người ập đến. Tôi nhìn thoáng qua điện thoại, ngày 19 tháng 8, còn 2 ngày nữa là đến nửa đêm ngày 21. Một suy nghĩ thoáng qua trong đầu tôi, khiến tôi rùng mình. Liệu có phải là dự đoán? Nếu không thì làm sao giải thích được. Liên tiếp 3 ngày tôi đều mơ thấy giấc mơ giống hệt như vậy. Mồ hôi gai ớn trên người tôi, cảm giác buồn ngủ hoàn toàn biến mất. Tôi ngồi trên giường suy nghĩ một lúc rồi lấy điện thoại, lần lượt kiểm tra số dư tài khoản ngân hàng của mình. Tôi không tin trên thế giới lại có chuyện như vậy. Ba giấc mơ này chắc chắn là có ý nghĩa gì đó. Tôi phải hành động ngay. Tôi làm nghề tự do, dạo này công việc bình thường. Tôi đã bán hết cửa hàng. Giờ trong tay tôi chỉ còn khoảng 300.000. Nhưng chỉ là một giấc mơ thôi mà. Có cần phải làm ầm lên như vậy không? Đây là toàn bộ tài sản của tôi. Nếu làm vậy mà không có chuyện gì xảy ra, thì mấy năm qua tôi sẽ mất công vô ích. Và tôi đã tiết kiệm hết. Nhưng tôi vẫn chưa thể quyết định được. Ngay lúc đó, màn hình điện thoại bỗng sáng lên. Có một thông báo mới. Tôi mở ra xem, là một tin nhắn. Thông báo. Dự báo, Trung tâm Khí tượng phát đi lúc 2 giờ 13 phút ngày 18 tháng 8 năm 2024. Cảnh báo nhiệt độ cao màu đỏ. Do ảnh hưởng của áp cao nhiệt đới. Dự báo vùng chính. Các khu vực như Chính Dương, Phong Dương sẽ có nhiệt độ cao nhất lên tới 45 độ C. Hãy chuẩn bị công tác phòng chống nóng. Tôi nhìn chăm chú vào màn hình trắng bệch, đồng tử thu hẹp lại. Đúng rồi, trong giấc mơ tôi cũng nhận được một tin nhắn như vậy. Sau 3 ngày nắng nóng, tuyết bắt đầu rơi. Cái lạnh cực độ đến đột ngột. Mồ hôi lạnh chảy trên trán tôi. Tôi nghiến chặt răng ngồi vào bàn. Không thể chần chừ nữa, tôi phải lập kế hoạch ngay lập tức. Tôi gọi điện cho ba mẹ. Họ vẫn đang du lịch ở Thái Lan. Tôi bảo họ lập tức rời đoàn, mua vé máy bay gần nhất về nước. Ba mẹ tôi có vẻ ngạc nhiên khi nghe điện thoại. Con ơi, con điên rồi à? Đã bỏ mấy vạn đồng đăng ký tu rồi, mới đi có 2 ngày thôi. Nhà có chuyện rồi sao? Nghe lời con là đúng rồi. Làm sao con có thể hại bố mẹ được? Cứ mua vé máy bay sớm nhất, cố gắng về nước vào ngày mai. Dù ba mẹ tôi có chút lưỡng lự, nhưng cuối cùng họ cũng không thể phản đối tôi, phải đồng ý. Về nhà tôi vội vã tìm người, gấp rút lắp đặt lớp sơn cách nhiệt và lớp xốp. Vì thời gian quá gấp, không kịp trang trí, nên nó hơi thô và không đẹp mắt. Nhưng lúc này cũng không thể quan tâm quá nhiều nữa. Khi đang sửa chữa, người ở trên lầu xuống tìm tôi vài lần. Là một người phụ nữ gầy gò mặc váy yếm, âm thanh đập cửa rất lớn. Sau khi mở cửa, cô ta liếc tôi một cái. Có vẻ khá cay nghiệt. Tiếng ồn do việc sửa chữa khiến mọi thứ đều vang lên. Làm sao người ta ngủ được? Chồng tôi làm ca đêm. Nếu làm phiền anh ấy nghỉ ngơi thì phải làm sao? Tôi đã cố gắng chọn giờ làm việc để sửa chữa rồi. Sau 10 giờ sáng, trước 6 giờ tối. Xin bà thông cảm. Người phụ nữ quay mắt trắng. Sau lưng cô ta là một người đàn ông cao lớn, mặt đầy cơ bắp, vẻ mặt hung dữ, giơ nắm đấm đe dọa. Mày không hiểu lời người ta nói à? Nếu tôi không gọi ban ngày, cái tiếng ồn này làm tôi không thể ngủ được. Vậy phải làm sao? Tôi cũng không thể sửa chữa vào ban đêm mà. Vậy thì để tôi sửa vào buổi chiều.
Sáng tôi sẽ không sửa nữa, được chiều không? Cũng không được. Cô làm phiền anh ấy đi làm. Phải trả cho chúng tôi tiền đền bù. Tôi có chút bất lực. Nhà này trên lầu thật sự là rất kỳ quái. Trước kia họ chiếm chỗ đậu xe của hàng xóm, không chịu nhường, bắt buộc hàng xóm phải tìm chỗ đậu khác. Còn luôn vứt rác ra ngoài hành lang, làm cho nhân viên vệ sinh hàng ngày phải phàn nàn. Họ trong khu này nổi tiếng về thái độ xấu. Tuy nhiên, lúc này tôi không còn thời gian để tiếp tục tranh cãi với họ nữa. Tôi trực tiếp lấy 1.000 tệ từ ví, đưa cho họ, bảo rằng trong mấy ngày sửa chữa này, đây là tiền đền bù, coi như là bồi thường cho các bạn. 1.000 tệ không đủ đâu, ít nhất phải 2.000 tệ. Mắt của người phụ nữ sáng lên, ánh mắt tham lam dõi theo ví của tôi. Tôi cố gắng kiềm chế sự tức giận, lại lấy thêm 1.000 tệ đưa cho cô ta, rồi đóng cửa mạnh mẽ. Ngoài cửa vọng vào tiếng cười đắc ý. Sau đó người phụ nữ hét lớn từ ngoài cửa rằng chỉ có 2 ngày quá thôi, thời gian thì phải thêm tiền. Tôi không trả lời cô ta, tiếp tục dọn dẹp đồ đạc của mình. Có mạng để lấy tiền của tôi, chỉ sợ họ không còn mạng để tiêu. Công việc trang trí vẫn tiếp tục. Tôi tranh thủ thời gian đi vét sạch tất cả các siêu thị xung quanh, mua hết mọi thứ, mua đủ loại gạo, mì, dầu ăn, trái cây, rau củ và các loại gia vị cần thiết hàng ngày. Chất đầy mấy xe mua sắm lớn. Còn có đủ loại áo khoác lông vũ, chăn bông và các đồ dùng giữ ấm. Ngoài ra, tôi còn mua đủ loại thuốc, cồn, nhiên liệu, bật lửa, máy phát điện chạy dầu và dầu diesel, các vật dụng sinh hoạt như túi ấm và lượng lớn nước uống. Khi điện thoại nóng đến mức đó thì đừng nghĩ đến việc sử dụng. Tôi chỉ mua vài cục sạc dự phòng để phòng hờ. Sau khi giải quyết xong mọi chuyện, tôi mới cầm điện thoại lên, dự định gọi điện cho ba mẹ tôi. Tính toán thời gian, họ cũng nên đến nơi rồi, nhưng khi tôi vừa cầm điện thoại lên, tôi ngờ ra mẹ tôi đã gửi một tin nhắn. Dưa hấu, mấy hôm nay có bão. Chuyến bay bị hoãn rồi. Đừng lo. Chắc một lát nữa là có thể bay rồi. Đầu tôi vang lên một tiếng. Sau khi gọi điện, bên kia đã không bắt máy. Tôi vội vàng kiểm tra vé máy bay. Chuyến bay họ đặt có thể là chuyến bị hoãn gần đây. Chuyến bay SV2164 đã bị hoãn đến sáng ngày 20. Tôi gọi điện cho ba mẹ vào lúc nửa đêm ngày 19. Nếu họ về kịp thì bây giờ chắc đã gần đến nơi rồi. Nhưng nếu bây giờ là sáng ngày 20 thì phải đến sáng ngày 21 mới đến. Ngay lúc đó là thảm họa lạnh. Máu trong người tôi như đông cứng lại. Tôi vội vàng gọi điện liên tục, nhưng không hiểu họ đang làm gì mà không bắt máy. Họ cứ tiếp tục không nghe máy. Cho đến sáng ngày 20, mẹ tôi mới trả lời tin nhắn. Chúng ta sắp lên máy bay rồi. Đừng lo, làm rơi điện thoại rồi. Điện thoại của mẹ sắp hết pin rồi. Không nói nhiều nữa. Chờ con ra sân bay đón chúng ta nhé. Tôi thực sự muốn khóc mà không ra nước mắt. Tin tốt là thảm họa lạnh sẽ xảy ra vào lúc nửa đêm. Máy bay của họ sẽ không bị ảnh hưởng. Tin xấu là khi họ xuống máy bay, chắc là còn chưa lấy xong hành lý, thảm họa lạnh sẽ đến. Dù ngày đầu tiên nhiệt độ chưa xuống thấp như vậy, nhưng cũng phải khoảng âm 20 độ. Họ vừa mới từ Thái Lan trở về, chắc chắn không có áo khoác gì đâu. Chắc chắn họ sẽ không chịu nổi. Tôi phải đến sân bay trước, chờ đón họ và nhanh chóng về nhà. Ngày cuối cùng, tôi đã mua rất nhiều thực phẩm thịt. Thịt heo, thịt bò, thịt cừu, thịt gà, cá, hải sản chất đầy tủ lạnh và tủ đông nhà tôi. Nhưng thứ không để vừa, tôi tạm thời để ở phòng lưu trữ, bật điều hòa xuống mức thấp nhất. Một lúc nữa chắc cũng chưa hỏng. Sau khi tích trữ tất cả các vật dụng, tiền trong tay tôi đều được đổi thành than đá và củi. Chúng chất đầy phòng làm việc. Sau cơn cực lạnh, con người hoàn toàn mất hết trật tự. Nước và điện sẽ nhanh chóng bị cắt đứt. Muốn sưởi ấm chỉ có thể dùng cách nguyên thủy nhất. Cuộc sống. Tôi không biết những thứ tôi chuẩn bị có đủ dùng bao lâu, nhưng tôi đã làm hết sức rồi. Mọi thứ đã sẵn sàng. Tôi lái xe đến sân bay và chờ chuyến bay hạ cánh. Màn đêm nhanh chóng buông xuống. Tôi mang theo 2 chiếc áo khoác lông vũ, ngồi trên ghế ở sân bay, dù trời đã tối. Sân bay vẫn rất nhộn nhịp. Ánh đèn sáng rực khắp nơi, lượng người đi lại tấp nập, mang theo đủ thứ hành lý. Còn có nhiều đoàn du lịch tụ tập nói chuyện ầm ĩ. Biểu cảm của họ tràn đầy vui vẻ và mong đợi. Tôi nhìn họ, một cảm giác khá phức tạp. Mấy ngày nay, tôi đã đăng không ít bài cảnh báo trên mạng. Vì sợ bị nói là phao tin đồn, nên tôi chỉ nói một cách mơ hồ, không biết có ích được bao nhiêu. Nhưng dù chỉ cứu được một người nhờ vào cảnh báo của tôi, cũng xứng đáng. Đồng hồ lớn trong sân bay từng giây từng phút trôi qua. Mỗi lần nó chuyển động, tôi cảm thấy vô cùng căng thẳng. Tôi vừa sợ cực lạnh đến, vừa sợ nó không đến. Thời gian trôi qua từng giây từng phút. Cuối cùng, giọng nữ ngọt ngào vang lên. Chuyến bay MV2164 của Đông Hàng đã đến sân bay quốc tế Thanh Đảo. Vừa rồi, tôi đã gửi vô số tin nhắn, yêu cầu ba mẹ tôi khi xuống máy bay không lấy hành lý mà hãy ra ngoài ngay lập tức. Không biết họ có thấy không? Qua cửa sổ, tôi thấy ngoài kia người đi đường đang mặc áo phông và quần súc.
Mặt ai cũng đẫm mồ hôi. Hôm nay đúng là rất nóng. Nhiệt độ cao nhất lên đến 46 độ. Cảm giác nhiệt độ cao đến khó tin. Chỉ cần đập một quả trứng xuống đường, không lâu sau đã chín. Hôm nay là ngày nóng nhất trong mùa hè năm nay. Tuy nhiên, các chuyên gia cho biết năm nay là mùa hè mát mẻ nhất trong 100 năm tới. Mỗi năm sau sẽ nóng hơn năm nay, điều đó là không thể. Giấc mơ không cho thấy cơn cực lạnh kéo dài bao lâu, bởi vì khi cực lạnh đến, tôi đã chết vì lạnh. Cái lạnh khủng khiếp ấy làm tôi nhớ lại thời kỳ băng hà trong lịch sử trái đất. Người ta nói rằng ở một số nơi, nhiệt độ trung bình có thể xuống đến âm 50 độ. Cả trái đất bị đóng băng, chỉ có một ít sinh vật sống gần núi lửa hoặc những sinh vật sống trong vùng biển đóng băng mới sống sót. Tôi không biết cơn cực lạnh lần này sẽ kéo dài bao lâu, nhưng tôi biết chắc chắn nó sẽ không kết thúc trong thời gian ngắn. Tôi phải chuẩn bị cho việc chống lạnh lâu dài. Ba mẹ tôi cuối cùng cũng nghe lời lần này. Không lấy hành lý, vội vàng đến ngay. Họ đi sau dì Trương, cũng là người cùng đi du lịch Thái Lan lần này. Trước đây tôi nghe mẹ nói, dì ấy bị khó chịu vì thay đổi môi trường sống, nên cũng về cùng. Tôi vội vã vẫy tay với họ, không ngừng quay lại nhìn giờ trên tầng chuyến bay. 11 giờ 57 phút, 3 phút nữa mẹ tôi chạy nhanh theo đám đông ra ngoài. Mẹ tôi vội vàng vỗ nhẹ vào tôi, trách móc, cậu đang làm gì vậy, rốt cuộc có chuyện gì? Tôi không có thời gian giải thích, kéo họ đi ngay. Nhưng tôi liếc thấy dì Trương đứng một bên. Dì ấy là bạn cũ của mẹ tôi, chỉ là người hơi thích khoe khoang. Tôi không thích dì ấy lắm. Nhưng lúc này tôi không thể không nghĩ đến. Tôi hỏi, dì Trương, dì đi cùng chúng tôi không? Dì Trương liếc nhìn tôi, cười nói, các cháu đi trước đi. Dì đợi con cái và con rể đến đón dì. Tôi biết họ đang trên đường rồi. Tôi biết con cái dì Trương lấy được một người giàu. Họ lái xe máy Bắc. Dì ấy rất thích con rể lái xe đó. Cảm thấy thật oai. Tôi chỉ lắc đầu. Dì ấy lại tiếp tục nói, tôi biết chắc là không thể thay đổi được gì. Dì ấy nói thế, tôi chỉ nhún vai. Biết rằng con gái dì Trương đã tìm được một người rất giàu có, chắc chắn đang lái xe máy Bắc đến đón. Dì ấy luôn tự hào về điều đó. Cảm thấy có chút sĩ diện. Lời hay khó khuyên, con quỷ đáng chết. Ban đầu tôi chẳng có cảm tình gì với cô con gái luôn giả vờ, và cũng chẳng ưa gì cô dì Trương luôn so sánh với tôi. Lúc này gật đầu, kéo ba mẹ tôi chạy về phía trước. Tôi liếc qua một chút, nhìn thời gian trên bảng chuyến bay, 11 giờ 59 phút. Mọi người xung quanh đều đang ồn ào, náo nhiệt. Dù đã là nửa đêm, nhiệt độ vẫn tăng cao không ngừng. Ngay cả điều hòa trong sân bay cũng không đủ mát. Cả sân bay nóng bức đến khó chịu, dường như không có một làn gió nào lưu thông. Ba tôi mướt mồ hôi, vừa chạy vừa nói, đợi chút đi, nóng quá đấy. Trời ơi, sao nóng hơn cả ở Thái Lan vậy? Mẹ tôi vừa lau mồ hôi vừa phàn nàn, giống như đang trong nồi hấp. Tôi cảm thấy như mình sắp bị chín rồi. Tôi liếc nhìn họ một cái. Chỉ cần nhìn họ là ngay lập tức không còn nóng nữa. Bây giờ là 12 giờ đêm. Tòa nhà sân bay bắt đầu thông báo giờ. Ngay khi âm thanh điện tử vang lên, tim tôi đập thình thịch. Tôi quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ, một cơn gió lạnh thổi qua, làm tuyết bay lất phất. Bầu trời đen tối bỗng có tuyết rơi xuống. Mặt kính nhanh chóng phủ lên một lớp hơi nước trắng. Một người bên cạnh kinh ngạc thốt lên, trời ơi, tuyết rơi rồi, tuyết tháng 8. Tôi không thể tin được. Mọi người xung quanh đều tụ lại bên cửa sổ để xem. Cuộc sống ồn ào, cùng nhau bàn tán về cảnh tượng kỳ lạ này. Không ai nhận ra cái chết sắp đến. Tuyết như những cục bông vĩ đại, gào thét rơi xuống từ trời, giống như một hình phạt từ thần linh. Và con người bị trừng phạt vẫn không hay biết gì. Chỉ trong một khoảnh khắc, nhiệt độ giảm mạnh. Mẹ tôi xoa xoa cánh tay, cảm thấy lạnh run. Chẳng biết sao mà lại thấy lạnh thế này. Chúng ta có lạnh không? Tôi chỉ nhún vai, lấy áo khoác lông vũ trong túi ra đưa cho họ. Chúng ta phải đi ngay. Chậm một chút nữa là không đi được đâu. Vừa bước ra khỏi cổng nhà ga, một luồng không khí lạnh ập đến. Lạnh đến mức tôi giật mình. Tuyết rơi rất lớn, gió thổi mạnh làm tuyết xoáy vòng trong không trung. Chẳng mấy chốc mặt đất đã phủ một lớp tuyết mỏng. Dù là nửa đêm, nhưng đường sân bay vẫn rất đông đúc. Người đi bộ và taxi đang đỗ đợi khách. Tuy nhiên, lúc này ai cũng chỉ biết vội vã. Những người có xe thì vội vã lao vào xe. Những người không có xe thì chạy vội vào sân bay. Bố tôi ngồi phịch vào trong xe, hoảng hốt nói, cái quái gì thế này? Sao lại đột ngột có tuyết rơi vậy? Tôi liếc nhìn nhiệt độ trên bảng điều khiển. Âm 5 độ. Chỉ trong vòng 5 phút, nhiệt độ đã giảm hơn 40 độ. Và đây chỉ là bắt đầu. Tôi bật máy xe, mở điều hòa, đạp ga lao ra ngoài đường. Nhiệt độ thay đổi quá đột ngột. Mẹ tôi run lẩy bẩy. Khi nói chuyện, hơi thở của bà còn có màu trắng. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Mùa đông mà sao lạnh thế này?
Tôi ngắn gọn kể lại cho họ nghe về những chuyện mấy ngày qua, bao gồm 3 giấc mơ kỳ lạ và những vật phẩm tôi đã tích trữ trong vài ngày qua. Bố mẹ tôi nghe xong đều im lặng lâu lắm. Chuyện này nghe thì có vẻ như hoang đường, nhưng giờ thì ngoài trời gió tuyết đang gào thét. Mọi thứ bắt đầu trở nên kỳ lạ mà lại có vẻ đáng tin. Vậy, chúng ta phải làm gì bây giờ? Âm 60 độ C. Không phải giống như Nam Cực sao? Liệu chúng ta có chịu đựng nổi không? Chúng ta có thể sống sót không? Tôi đánh mạnh tay lái, lao xuống khỏi đường cao tốc, gắng gượng giữ bình tĩnh. Đừng lo, tất cả đã chuẩn bị sẵn rồi. Chúng ta chỉ cần kiên trì, chắc chắn sẽ vượt qua được. Gió nóng trong xe đã dần dần không còn ấm như trước, vì nhiệt độ ngoài trời đang giảm mạnh. Chưa đầy 20 phút, nhiệt độ lại giảm thêm 10 độ, giờ đã gần trừ 20 độ C. Là mùa đông ấm áp, mùa hè mát mẻ khi sống gần biển. Chúng ta đã bao giờ chứng kiến cảnh tượng như thế này chưa? Bên trong xe nhanh chóng phủ một lớp hơi nước, tôi đành phải mở ngăn chứa đồ. Nhưng tuyết rơi quá dày. Bốn phía đều là một bảng sương mù mờ mịt, tuyết dưới ánh đèn pha có mật độ cực kỳ dày đặc, ánh sáng không thể xuyên qua. Ánh sáng hoàn toàn không thể xuyên qua. Tôi tưởng mình sẽ dễ dàng về nhà, nhưng từ xa, tôi nhìn thấy cổng cao tốc đã bị chặn lại. Tầm nhìn quá thấp khiến giao thông bị tắc nghẽn. Tất cả xe đều bị kẹt lại với nhau, và có những tài xế ăn mặc mỏng manh, run rẩy chạy về phía trạm thu phí. Đoàn xe dài đến mức không thể nhìn thấy điểm kết thúc. Không ngờ lại gặp phải vấn đề khi ra khỏi cao tốc. Giờ thì cả hai bên đều bị tắc, chúng ta không thể đi được nữa. Âm thanh chói tai liên tục vang lên, nhiều tài xế tức giận bấm còi. Nhưng không ai dám mở cửa xe mà chạy xuống. Chuyện này xảy ra quá đột ngột, hầu như ai cũng mặc áo sơ mi ngắn tay, nếu xuống dưới không lâu sau sẽ chết. Chỉ có thể ở trong xe và thổi điều hòa mới có cơ hội sống sót. 1 giờ sau, đoàn xe vẫn kẹt lại với nhau, và phía sau đã có một đoàn xe dài. Ánh đèn xe kéo dài đến tận nơi xa xôi không nhìn rõ. Xe điện đầu tiên đã tắt máy. Xe đạp ban đêm. Âm thanh còi xe đã giảm đi rất nhiều. Mọi người đều đang tìm mọi cách để tiết kiệm nhiên liệu và giữ ấm. Thời gian từng giây trôi qua, xung quanh trở nên ngày càng ồn ào. Rất nhiều tài xế tắt máy xuống xe cầu cứu. Có người gặp được người tốt lên xe. Những người còn lại như ruồi không đầu, vô vọng gõ vào từng cửa sổ xe. Không biết đã qua bao lâu, trong loa trước có tiếng nhân viên phát ra: "Xin mời ngồi xuống. Mọi người xin ngồi vững. Giữ trật tự, di chuyển một cách có trật tự. Xin mời ngồi xuống. Mọi người xin ngồi vững. Giữ trật tự, di chuyển một cách có trật tự." Tôi nhận thấy đoàn xe phía trước đang di chuyển chậm chạp. Lập tức tỉnh táo lại, dẫm ga đuổi theo. Cũng được, nhanh hơn tôi tưởng khá nhiều. Tôi giả vờ vui vẻ, nhưng phát hiện cha mẹ phía sau đều im lặng. Tôi nhìn vào gương chiếu hậu, lưng tôi dần dần lạnh toát. Cả người như rơi vào hầm băng. Trong dòng xe phía sau, có vài người nằm cứng đờ trên mặt đất. Những bộ phận cơ thể chưa bị tuyết phủ kín vẫn trắng toát, gần như hòa là một với màu sắc xung quanh. Đó là vì trong xe đã tắt máy, lại không tìm được người chịu đón họ lên xe. Bây giờ, những người này đã chết cóng trong tuyết rồi. Tôi lướt nhìn qua, có ít nhất 7-8 người nằm trên tuyết. Một số quá xa không nhìn rõ. Vậy thì những người chết cóng trong xe là bao nhiêu? Lại có bao nhiêu? Tôi nhìn quanh, có vài chiếc xe đứng yên. Mặc dù bấm còi thế nào cũng không có phản ứng. Xe phía sau chỉ có thể vòng qua mà đi. Những tài xế này, tôi thấy trong lòng một nỗi buồn. Tay tôi nắm chặt vô đến lăng càng siết chặt. Ngày đầu tiên của cái lạnh thấu xương đã có người chết như vậy. Đây là lần đầu tôi đối mặt với thực tế tàn nhẫn này. Nhưng không như tôi tưởng, xe phía trước đã đi rồi. Tôi lắc đầu, nhấn ga theo sau rẽ ra khỏi cao tốc. Cả thành phố như dừng lại. Đột ngột ấn nút dừng cuộc sống về đêm. Những người đang ăn xiên thịt uống bia ngoài phố, giờ không còn ai cả. Tất cả những gì tôi nhìn thấy chỉ còn là sự im lặng chết chóc. Nhà tôi không xa sân bay. Đi nửa tiếng chúng tôi cuối cùng cũng đến nơi. Siêu thị trong khu chung cư, đầy người mặc áo khoác lông. Mọi người đều đội mũ và quàng khăn. Chỉ còn lại đôi mắt lộ ra ngoài. Chúng ta cũng đi mua chút gì đi. Những thứ mà cửu tử đã mua không biết có đủ dùng không. Chúng ta tích trữ thêm chút. Dù sao trời lạnh thế này cũng không hỏng được. Bố tôi gật đầu, mở cửa xe và bước ra. Siêu thị này bình thường trông khá lớn, 2 tầng. Bây giờ lại đông nghẹt người. Mọi người đều cầm giỏ chen chúc nhau, hét to gọi nhau. Mẹ tôi dẫn đầu xông vào đám đông. Lần này không chọn mua nấm gà hay gà con mì nữa. Ăn liền không ngon nữa. Cái gì lấy được cũng không quan tâm. Tất cả đều nhét vào giỏ. Người ở ngoài càng lúc càng nhiều, nhưng trong siêu thị thì đồ đã hết.
chỉ còn lại vài món đồ dùng hàng ngày, tất cả các kệ hàng đều trống rỗng. Một bà lão bắt đầu la hét. Mọi người đã lấy hết rồi, chúng tôi mua gì đây? Có chút văn hóa không vậy? Nhưng mọi người vẫn chỉ chăm chăm vào việc của mình. Không ai để ý đến bà. Còn có đôi bạn trẻ ăn mặc rất thời trang. Cô gái hơi lo lắng không có đồ ăn. Chúng ta làm sao đây? Không có thì cũng không sao. Tất cả chỉ là do chưa thấy qua chuyện đời. Chỉ là khí hậu bất thường thôi mà. Nhà chúng ta còn mì ăn liền. Về nhà ăn mì trước đi. Chúng tôi 3 người chống gió cuối cùng cũng vào được hành lang. Trong hành lang lạnh lẽo, không có chút hơi ấm nào, nhưng ít ra gió đã ngừng. Khi lên tầng, chúng tôi gặp vài người hàng xóm. Mọi người đều cầm đồ ăn. Có người mua bắp cải, có người mua củ cải, còn có người mua khá nhiều thực phẩm chế biến sẵn. Chỉ có người phụ nữ ở tầng trên nhà tôi, tay không mang gì cả. Chắc là xuống muộn quá. Bà ấy không lấy được gì. Nhìn túi đồ trong tay chúng tôi mà chua chát. Chồng tôi nói, mấy ngày nữa trời sẽ ấm lại thôi. Các người mua nhiều thế, cẩn thận không ăn hết lại hỏng. Tất cả mọi người lặng lẽ bỏ qua lời của bà. Bà lão dưới tầng thở dài. Rốt cuộc là chuyện gì xảy ra vậy? Trời lạnh thế này. Con trai và con dâu tôi đều ở công ty, không về được nữa. Đúng vậy, xe buýt và tàu điện ngầm đều ngừng hoạt động. Không thể gọi taxi được. Hôm qua còn nóng muốn chết. Tin tức cũng không nói khi nào sẽ kết thúc. Một người phụ nữ khác xoa xoa tay bị đỏ vì lạnh. Phàn nàn nói, quần áo mùa đông nhà tôi đều mang về quê hết rồi. Đây mới vất vả là mới lôi ra được một chiếc áo bông. Không thì chết cóng mất. Ra khỏi thang máy, nhà lạnh như trong hầm băng. Thịt tôi mua là bị đông cứng trong kho chứa. May là giờ cửa hàng vẫn chưa hết hàng. Tôi vội vã mở tất cả máy điều hòa trong nhà. Mất một lúc lâu mới ấm lên. Tất cả các khe cửa sổ tôi đều bịt kín. Chỉ để lại 2 cửa sổ trong phòng khách thông gió. Bao quanh đều lắp lớp cách nhiệt dày. Máy sưởi điện cũng bật lên. Ánh sáng cam vàng phát ra hơi ấm. Một lúc sau, mẹ tôi cuối cùng cũng mặt mày đỏ hồng trở lại. Đi tới trước T6 và bật công tắc. Sự việc xảy ra đột ngột, chúng tôi vẫn chưa xem tin tức. Trên tin tức vẫn yên tĩnh như vậy, vẫn là phát lại của hôm qua. Không thấy dấu hiệu nào của thảm họa, chỉ có một đoạn thông báo khẩn cấp. Nhắc nhở cư dân chuẩn bị đối phó với nhiệt độ bất thường. Lưu ý giữ ấm và sưởi ấm. Dù sao thì cũng quá sớm, mới chỉ nửa ngày thôi mà. Nhưng trên Weibo và trang mạng đã nổ tung. Tôi mở điện thoại. Chủ đề về giảm nhiệt đã lên tab tìm kiếm. Mọi người đang tranh luận sôi nổi. Thậm chí tin tức của tôi còn có một kẻ ngốc ra ngoài chụp video trong tuyết. Nằm trong tuyết, vung tay vung chân, vui mừng vô cùng. Tôi không phải là thánh mẫu, cũng không muốn làm người nổi bật. Nhưng do dự một lúc tôi vẫn đăng một bài trên Weibo. Vì tôi đã thêm hashtag, bài đăng của tôi nhanh chóng nhận được vài bình luận. Xem nhiều phim thiếu nhi quá à? Còn đi tích trữ đồ à? Đây chỉ là hiện tượng thời tiết bất thường thôi. Sao phải tạo ra sự hoảng loạn chứ? Tôi cũng cảm thấy có chút giống ngày tận thế. Đúng là đáng sợ. Động đất, tích trữ hàng hóa chưa đủ sao? Nếu muốn tích trữ thì cứ tích trữ đi. Tôi thở dài. Tắt điện thoại. Đi nghỉ một chút. Tối qua tôi cũng không ngủ ngon. Giấc ngủ này tôi ngủ say như chết. Trong mơ, tôi như rơi vào cái lạnh thấu xương. Cái lạnh giống như quái vật có xúc tu. Quần lấy tôi, liên tục kéo tôi xuống vực thẳm. Tôi bị tiếng la hét của mẹ đánh thức. Tôi bật dậy, vội vàng chạy ra ngoài, phát hiện ba mẹ đang đứng cạnh cửa sổ. Mẹ tôi bịt miệng lại, bố tôi thì mặt mày nghiêm trọng. Tôi đi tới, nhìn ra ngoài cửa sổ, tuyết đã giảm bớt một chút, nhưng nhiệt độ vẫn tiếp tục giảm. Cả đêm trôi qua, cả thế giới đã hoàn toàn bị đóng băng. Nhìn ra xung quanh, tất cả đều trắng xóa. Mọi người đang chen chúc trước cửa siêu thị, chờ đợi siêu thị mở cửa. Mặc dù lạnh run cầm cập nhưng vẫn không chịu về nhà. Cả một đêm trôi qua, bây giờ tất cả mọi người đã biết cơn lạnh đã bao phủ cả thế giới. Đây không phải là hiện tượng tạm thời. Giọng của người dẫn chương trình vang lên. Bản tin buổi sáng đang phát sóng về đợt giảm nhiệt lần này. Không chỉ có nơi này, Mỹ, Nga, Nhật Bản, Đức, Ấn Độ, Mexico, Úc, tất cả mọi nơi trên thế giới đều đang giảm nhiệt. Ngọn đuốc của tượng nữ thần tự do phủ đầy tuyết. Sa mạc quanh kim tự tháp bị bao phủ bởi màu trắng. Còn thiên đường nghỉ dưỡng Môn Đắp, nước biển gần bờ thậm chí đã đóng băng. Những con sóng vô đã dừng lại trong khoảnh khắc cuối cùng. Chuyên gia hói độ kính đang giải thích trước máy quay. Đây chỉ là một cơn lạnh do bùng phát như thuốc nổ từ mặt trời gây ra. Thời tiết sẽ qua nhanh thôi. Nhắc nhở người dân đừng hoảng sợ. Tôi cười nhạt một tiếng.
đi sang một bên bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Trong cái lạnh thấu xương, bỗng nhiên tôi rất muốn ăn lẩu nóng hổi. Trong thời kỳ tận thế, người ta càng phải sống thật tốt. Không biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì. Có lẽ một bữa lẩu ấm áp sẽ cho chúng ta thêm dũng khí đối mặt với thảm họa chưa biết. Một miếng lẩu xuống bụng, cả người tôi như bị sức nóng cay nồng làm toát mồ hôi. Ăn no nê, tôi ngồi xoa bụng, cũng lời dọn bát đũa, nằm trên ghế, lướt điện thoại. Nếu tôi nhớ không nhầm, còn vài ngày nữa sẽ hoàn toàn mất điện, mất nước, mất mạng thì không phải nói. Tôi muốn tranh thủ bây giờ xem tình hình bên ngoài thế nào. Tin tức đã được cập nhật, số người chết vì đợt lạnh này trên toàn thế giới. Mỹ, 48,713 người. Nga, 41,186 người. Anh, 13,652 người. Ngay cả Singapore cũng có 3,56 người chết vì lạnh. Những người này phần lớn là những người vô gia cư không có chỗ đi. Trước thảm họa đột ngột này, không có chút khả năng chống cự nào. Và đây chỉ là bắt đầu thôi. Số người chết tiếp theo sẽ tăng theo cấp số nhân. Loài người trước thảm họa thiên nhiên này, giống như chiếc ngai vàng, mong manh vì lý do bản quyền. Tôi chỉ có thể cập nhật đến đây. Các bạn muốn xem phần tiếp theo, có thể vào trang kênh và xem video nhé.